Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm bánh kẹp nha, hay còn gọi là bánh kẹp tàn ong. Công thức này thì bánh của mình cho ra nó có cái độ giòn nè, và mình để lâu nó sẽ mềm và dẻo dẻo. Mình ăn được trong vài ngày luôn á. Bánh rất là ngon và dễ dàng. Thì mời các bạn cùng xem video và vào bếp để thực hiện món bánh ngon này cho gia đình thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị trứng. Mình có ở đây là trứng gà và trứng vịt luôn, mình dùng 5 quả nha. 5 quả này là loại lớn á, size L. Tiếp theo là 200g bột mì đa dụng, thì mình dùng Misan, các bạn dùng hiệu nào cũng được. 150g bột năng nha, một chén dung vậy nè. 50g bột gạo, thì tổng cộng mình dùng là 400g bột. 250g đường, muối, vani, 1 muỗng cà phê bột nở baking powder giúp cho bánh xốp hơn. Nửa lít nước cốt dừa, thì nước cốt càng béo thì bánh càng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ cho bột vào trong thau nha, mình pha bột trước. Cho hết 3 loại bột vào thau luôn. Bột nở thì mình cho vô luôn nha. Bột nở thì giúp cho cái bánh của mình nó xốp hơn. Nếu mà không có thì khỏi cho cũng được. Các bạn sẽ trộn sơ cho nó đều. Rồi mình sẽ cho nước cốt dừa vô nha. Cho vô thì các bạn cho từ từ thôi. Mình sẽ dùng tay mình bóp ra cho bột nó thật là đều. Nhồi bột vậy cũng giúp cho bột của mình nó nở hơn. Rồi các bạn sẽ cho tiếp nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa hoặc là sữa tươi không đường cũng được nữa. Mình sẽ nhồi sơn chút xíu để cho khối bột của mình nó mịn màng hơn. Và khi mà cái động tác mình nhồi giúp cho bột nó nhanh dậy, bánh nó sẽ ngon. Đây mình thấy bột nó dẻo vậy nè. Các bạn nhồi trong vòng 5 phút nha. Cuối cùng thì mình sẽ cho hết nước cốt dừa còn lại vô luôn. Bóp cho phần bột này nó tan ra, nó hòa cùng với nước cốt dừa. Bột của mình rất là mịn luôn. Rồi bây giờ bột nó tan đều rồi nè. Các bạn thấy cái phần bột nó sẽ hơi lõn lõn chứ nó đừng có quá đặc. Rồi mình sẽ để qua một bên ha. Bây giờ làm tới phần trứng. Đập hết 5 cái quả trứng các bạn cho vô trong thau. Để mình sẽ đánh cái trứng này cho nó tan ra. Trứng vịt mình dùng là cái loại lòng đỏ. Các bạn có thể dùng cái loại lòng vàng cũng được nữa. Lòng đỏ thì nó béo hơn và khi mà mình cho vào bánh cái màu nó cũng đẹp nữa. Cho muối vô. Vani có thể dùng dạng nước hoặc là dạng bột. Mình cho hết 2 ống luôn. Đánh ở tốc độ chậm nhất nha, để cho trứng nó tan ra. Các bạn đừng có đánh số lớn quá nó văng tùm lum á. Mình đánh cho trứng nó tan đều ra nè, nó sẽ lên những cái bong bóng nhỏ nhỏ. Rồi lúc này các bạn sẽ lấy đường cho vô. Và mình cũng chia nhỏ ra nhiều lần để cho vô vậy thì đánh cho nó đều hơn á. Mình vẫn để ở số 1. Đánh cho phần đường nó tan ra hoàn toàn luôn. Rồi các bạn sẽ cho hết vô luôn. Mình đánh đến khi nào mà thấy đường nó tan hết thì cái phần trứng nó sẽ hơi nhạt hơn chút xíu. Lúc này các bạn thấy bong bóng bọt nó xuất hiện rất là nhiều rồi nè. Phần trứng nó sẽ nhạt hơn. Đánh càng nhiều thì bánh của mình càng nở ngon á. Có thể đánh từ 3 cho đến 5 phút, tính từ lúc mà đường đã tan. Quay trở lại thau bột. Bây giờ các bạn trộn đều lên nữa rồi mình lấy trứng mình cho vô. Cho vô rồi cái mình đánh tiếp nha, để cho nó hòa cùng với bột. Nếu mà không có máy thì các bạn đánh bằng tay cũng được nữa. Mình dùng khoảng 3 cái đôi đũa nhập lại rồi cái mình đánh cho trứng nó tan đều ra, nó bong lên. Xong rồi cái cho vô trong bột nhồi kỹ. Khi mà phần bột mình thấy nó tan đều chung với trứng vậy nè thì cái bột nó sẽ hơi lõn hơn chút. Rồi bây giờ mình thấy vậy là đều rồi nè.
nó trắng hơn, nó bớt đỏ lại á, thì cái trứng nó mới đạt. Để bột cho nó nở chút xíu nha. Bây giờ thì mình đi chuẩn bị cái khuôn. Khuôn này các bạn tìm mua trong những chỗ bán đồ mũ á, là có bán chén nồi á. Thoa một lớp dầu, rồi mình để lửa nhỏ và mình sẽ làm khuôn nóng lên. Quay trở lại thao bột thì mình thấy nó hơi đặc á, mình cho thêm chút xíu nước, khoảng 50ml nước nữa. Quay đều lên nha, cho bột nó hơi lỏng hơn chút thì cái bánh nó mới giòn. Còn các bạn làm bột nó hơi đặc á, thì bánh ra nó sẽ bị dày á, nó mềm hơn. Rồi bây giờ mình đi đổ bánh. Khi khuôn đã nóng, mình sẽ múc vào giữa, các bạn tưới đều lên. Cái dòng chảy của bột thấy nó lõn ha, không có quá đặc. Rồi đậy lại. Mình để lửa thiệt là nhỏ nha. Và trong lúc nướng thì các bạn nhớ mình xoay cái khuôn á, cho nó vàng đều thì mình hãy trở bề. Nướng thêm một mặt dưới nữa. Bánh vàng rồi nè, nhìn cũng ngon rồi ha. Nếu như mà thích giòn hơn các bạn nướng thêm chút. Tiếp theo thì mình sẽ nướng cái thứ hai. Cũng tráng đều cho nó phủ đều hết cái khuôn. Bánh nó dày dày, ăn nó ngon hơn. Cho nó phủ đều hết những cái lỗ nhỏ nhỏ vậy nè. Rồi các bạn đậy nắp lại. Cũng tương tự mình nướng lửa nhỏ và nhớ xay cái khuôn. Đây cái bánh đầu tiên, mới ra lò luôn. Bánh rất là giòn. Và cầm lên nó có cái độ xốp nha, nó không có bị cứng. Những cái viền mỏng rất là giòn luôn á. Bên trong thì có độ mềm, xốp. Độ ngọt cũng vừa luôn. Nếu như các bạn thích ngọt hơn á, thì lúc này nè, mình có thể tăng hoặc là giảm lượng đường. Nướng cái bánh đầu tiên ra xong rồi mình ăn thử. Đây là cái bánh thứ hai. Mình lấy ra luôn. Mình nướng được bao nhiêu đây nè các bạn. Vẫn để khuôn trên bếp và mình nướng tiếp. Ra những cái bánh kẹp mới ra lò thì nó vỏ, nó giòn á. Cái màu sắc cũng đẹp nữa. Nó vàng vàng. Và thích giòn hơn á, thì nướng thêm để cho cái màu nó vàng hơn thì nó sẽ giòn. Viền bánh rất là giòn luôn. Mình mời các bạn cùng thưởng thức. Mình thấy cái công thức này á, là bánh nó ngon rồi. Không có cần phải tăng thêm cái lượng đường hoặc là giảm lượng đường đâu. Nếu mà ăn nhạt quá cũng không ngon, mà ăn mà đậm quá thì dễ bị ngán. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh kẹp này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và nhận những video mỗi ngày xem kênh. Ủng hộ mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.